thật sự khiến người ta hả lòng hả dạ. John cuối cùng cũng lấy hết can đảm, đưa ra một quyết định vô cùng quan trọng. Anh quyết định đuổi vợ bé rời khỏi nhà. Đối với John mà nói, đây chính là chiến thắng của lẽ phải. Khi rời đi, vợ bé vẫn buông lời đe dọa. Cô ta tuyên bố sẽ không dễ dàng bỏ cuộc. Sự oán hận trong lòng thể hiện rất rõ, nhưng John hoàn toàn không bị những lời đó làm lung lay. Anh dứt khoát đáp lại, nếu vợ bé còn dám quay lại ngôi nhà này, anh sẽ không ngần ngại dùng biện pháp mạnh để ngăn cô ta tiếp tục gây chuyện, nhằm bảo vệ sự an toàn và bình yên cho gia đình. Xin chào mọi người, chào mừng quay lại với phần thuyết minh của chuyến đi hoang dã. Nếu các bạn có suy nghĩ gì, đừng ngại để lại bình luận chia sẻ cùng chuyến đi hoang dã, và nhớ bấm thích và đăng ký 6DO nhé. Giờ thì chúng ta tiếp tục theo dõi câu chuyện. Sáng sớm, John và vợ cả ở bên con gái lớn vui chơi ngoài sân. Trong khi đó, vợ bé ở trong nhà than phiền đau đầu dữ dội. Cô ta yêu cầu John trở lên thành phố khám bệnh, nhưng John thẳng thắn từ chối, cho rằng nghỉ ngơi vài ngày là ổn, cơn đau đầu rồi cũng sẽ tự thuyên giảm. Vợ cả đề nghị vợ bé tự đi bệnh viện, không cần John phải đi cùng, nhưng vì quãng đường quá xa, vợ bé không muốn đi bộ. Cô ta vẫn muốn John lái xe đưa đi, nhưng John kiên quyết không ý. Anh nhấn mạnh chiếc xe là của nhiếp ảnh gia, tuyệt đối không cho vợ bé sử dụng. Dù đau đầu dữ dội, thái độ của vợ bé vẫn vô cùng kiêu căng. Khi vợ cả hỏi han thì cô ta nổi cáu và có hành vi thiếu kiềm chế. John lập tức yêu cầu vợ bé rời đi, không được gây ồn ào thêm. Anh khuyên cô ta nên tìm sự giúp đỡ từ người trong làng, nhưng vợ bé hiểu rõ danh tiếng của mình đã không còn tốt, không ai sẵn sàng giúp đỡ. Từ sáng sớm, cơn đau đầu vẫn kéo dài thì hoàn toàn không để tâm. Anh nói rõ với vợ bé, dù cô ta đi với AI lên thành phố, anh cũng sẽ không tham gia. Vợ bé xin mượn điện thoại để gọi bác sĩ đến khám tại nhà, nhưng John tiếp tục từ chối vì điện thoại trước đó đã bị vợ bé làm hỏng. Trong tuyệt vọng, cô ta quay sang cầu cứu nhiếp ảnh gia, nhưng John liên tục đứng ra ngăn cản. Vì trước đây vợ bé từng đối xử tệ với nhiếp ảnh gia, giờ đây lại phải hạ giọng cầu xin John chỉ tập trung vào việc của mình, coi như không nhìn thấy tình cảnh của vợ bé. Khi không ai chịu đưa đi bệnh viện, vợ bé trút giận lên nhiếp ảnh gia và còn định gây chuyện với vợ cả. John lập tức can thiệp kịp thời, dùng nước nóng để buộc cô ta dừng lại. Nhưng dường như vợ bé không biết sợ, cô ta tiếp tục gây rối, làm vợ cả hoảng hốt. John luôn đứng chắn phía trước, không cho vợ bé có cơ hội làm hại AI. Mọi âm mưu đều bày bại. Vợ bé liên tục nài nỉ được đưa đi bệnh viện, nhưng John vẫn giữ im lặng. Cô ta còn lớn tiếng tuyên bố, dù có ốm cũng sẽ không để vợ cả yên. Cô ta không hiểu vì Sir John lại dứt khoát không giúp mình. Dù đang bệnh, John vẫn không mềm lòng. Trong cơn tức giận, vợ bé làm John bị đau ở chân. Anh lập tức phản ứng, khiến vợ bé không còn hung hăng. Cuối cùng John đẩy vợ bé về phòng, yêu cầu cô ta thu dọn đồ đạc rời đi. Những hành động trước đó khiến John đau đớn. Anh chính thức hạ quyết tâm đuổi vợ bé khỏi nhà. Trong lúc rời đi, vợ bé vẫn tìm cách gây sự, nhưng John cảnh cáo nghiêm khắc, nếu quay lại anh sẽ không nương tay. Xin chào mọi người, chào mừng quay lại với chuyến đi hoang dã. Chúng ta tiếp tục theo dõi câu chuyện. Ngày hôm qua, khi đuổi vợ bé rời đi, John không may bị thương ở chân, nhưng trông vô cùng đau đớn. Việc đi lại của anh cũng bị ảnh hưởng. Dù vậy, anh cũng từng dự định vào thành phố để điều trị và để vợ cả ở nhà, nhưng sau đó anh nhận ra nếu rời đi thì vợ cả và con gái lớn có thể lại gặp nguy hiểm. Vì thế John đã lựa chọn ở lại trong nhà để bảo vệ vợ cả và con gái lớn.
Quyết định ấy thể hiện rõ trách nhiệm và tình yêu của John với gia đình. Trở về phòng John, giường ngủ rất bừa bộn. Anh liền dọn dẹp lại cho gọn. Dù chân đau, anh vẫn không để vợ cả làm một mình. Anh không nỡ để cô vất vả. Sau đó John mặc áo ấm cho con gái lớn. Để tránh bị lạnh, cô bé ngoan ngoãn chìa tay ra để anh mặc đồ. Vợ cả trong bếp cũng không còn lo bị quấy rối. Tiếng chim trong nhà vang lên đầy yên bình. John bế con gái lớn vào bếp để uống thuốc dạ dày đúng giờ. Bệnh cũ buộc anh phải cẩn thận. Uống thuốc xong, anh nói với vợ cả, anh cần lên thành phố khám chân. Vợ cả trấn an anh, cô sẽ chăm sóc con gái lớn. John thay đồ chuẩn bị ra ngoài để điều trị vết thương. Vợ cả khuyên anh ăn sáng rồi hãy đi, nhưng anh quyết định ăn ở thành phố để tránh con gái lớn níu kéo. Vợ cả cố ý đánh lạc hướng cô bé bằng những chậu hoa bên cửa sổ. Cơn đau ở đầu gối lại tăng lên. Vợ cả dặn anh phải để bác sĩ kiểm tra kỹ. Sau khi chào tạm biệt anh bước ra ngoài, nhưng lại lo vợ bé có thể quay lại. Vì vậy anh quyết định ở nhà để tiếp tục bảo vệ vợ cả. Anh nhờ vợ cả chuẩn bị bữa ăn, còn mình tiếp tục chăm con gái lớn. Dù chân còn đau nhưng John vẫn không rời bỏ trách nhiệm của người chồng. Vợ cả rót trà cho John. Họ tận hưởng khoảnh khắc yên bình hiếm hoi, không còn vợ bé quấy phá. Gia đình nhỏ này cuối cùng cũng được sống trong hạnh phúc. John chỉ mong vợ bé sẽ không bao giờ quay lại. Anh vẫn thỉnh thoảng ôm lấy đầu gối đau nhức. Trông John vẫn vô cùng đau nhức. Uống trà xong, John sang nhà hàng xóm mượn một chiếc cuốc. Anh sửa lại hàng rào vườn rau, vì trước đó đã bị vợ bé phá hỏng. Dù đi lại khó khăn, anh vẫn không quên cho chú chó trong nhà ăn. Trở về nhà, vợ cả đang đút bữa sáng cho con gái lớn. John cũng thấy đói nên bảo vợ cả chuẩn bị phần ăn. Con mình tiếp tục đút cho con gái lớn. Bầu không khí yên bình khiến ai cũng thấy dễ chịu. Mọi thứ dường như đang dần tốt lên. Vợ cả mang bữa sáng đặt trước mặt John. Con gái lớn có vẻ vẫn chưa ăn no. Gia đình nhỏ cuối cùng cũng có thể ngồi xuống thưởng thức một bữa sáng trọn vẹn. Chỉ mong vợ bé sẽ không sớm quay lại phá vỡ sự yên tĩnh này.